Chào mọi người đến với kênh của Huga, mình là Hùng. Trong video ngày hôm nay thì mình sẽ chia sẻ về chiều cao của tủ bếp và đặc biệt là chiều cao của hệ tủ bếp dưới. Thì mình sẽ tập trung cái con số và kích thước để giúp cho mọi người khi mà chúng ta làm cái tủ bếp dưới có được một con số thực sự hợp lý và phù hợp với mỗi gia đình của chúng ta. Mỗi căn bếp sẽ là của một cá thể, một gia đình riêng, chứ không phải là lấy một cái mẫu số chung, một cái kích thước chung để ép cho nhiều căn nhà. Nhưng sẽ có những cái chung mà mình sẽ muốn chia sẻ cho mọi người để mọi người nắm được, để làm cho nó thực sự hợp lý căn bếp nhé. Đầu tiên là nói về chiều cao. Chiều cao từ dưới nền lên trên này thì con số bao nhiêu là hợp lý? Thì theo góc độ cá nhân mình cái hợp lý ở đây là chúng ta căn cứ vào chiều cao của người đứng nấu bếp chính. Đứng làm sao mà nó thoải mái, để làm sao mà cái khuỷu tay chúng ta đó tiếp xúc như này, nó không bị mỏi, không bị thấp quá, cũng không bị quá cao. Đó là con số hợp lý. Và chúng ta phải biết rằng là ví dụ như một người 1,5 m, 1,5 m thì chúng ta sẽ chia đôi cộng 5 là 1,5 m thì chia đôi là khoảng tầm 75 cộng 5 là 80. Thì chúng ta sẽ sử dụng con số 80 hoặc 81 để bố trí cho cái người có chiều cao 1,5 m. Đúng không ạ? Đó là theo công thức. Nhưng mà cũng có thể chúng ta làm ráng nó lên một xí, là lên từ 81 lên thành 86. Thì cái người đó đứng có ảnh hưởng gì không? Nếu như muốn biết nó có ảnh hưởng gì không thì chúng ta đến những showroom để trải nghiệm những cái chiều cao của tủ bếp trưng bày tại những cái showroom đó. Hoặc là chúng ta để một cái mặt bàn và chúng ta kéo thước để đo thử cái mặt bàn đó đang chiều cao bao nhiêu. Nếu như mà nó thấp thì chúng ta sẽ chêm vào lên cái con số khoảng tầm 86 hoặc là 89 để đứng thử nó có bị vướng, khó chịu hay không. Chúng ta phải tự trải nghiệm những điều đó và chúng ta sẽ tự đưa ra cái con số hợp lý cho bản thân mình, để mà các thành viên khác thao tác và phụ giúp trong quá trình mà nấu nướng thì bắt buộc căn bếp nó phải có những cái điểm để dễ dàng sử dụng, đặc biệt là về cái chiều cao. Nếu như chúng ta có chiều cao thấp nhưng mà con chúng ta cao hơn chúng ta rất nhiều, mình 1,5 m, con mình 1,7 m, thì làm sao mà chúng ta có thể là làm một căn bếp nó cân đối giữa các thành viên trong gia đình, hoặc là chúng ta hướng tới tương lai làm căn bếp để cho nhiều thành viên khác có chiều cao hơn họ sử dụng thoải mái. Ví dụ chúng ta thấp thì có nhiều cách. Ví dụ như là mình thấp đi thì mình sẽ làm một cái đòn hoặc là cái bục để mình đứng lên, mình thao tác cái thứ đó. Còn cái người mà cao khi mà nó đã thấp thì người ta phải khom xuống, rất là khó chịu ở cái phần lưng. Chính vì thế chúng ta phải ưu tiên cho cái người cao nhiều hơn so với việc mà ưu tiên cho người thấp. Thì trong quá trình mà chúng ta làm căn bếp mới thì cái việc mà bố trí những cái thiết bị như là máy rửa chén nó rất là quan trọng. Vậy thì cái máy rửa chén chúng ta phải hiểu được rằng là cái kích thước hiện nay của nó là kích thước cũng chuẩn ở trên thị trường. Đa phần là chiều cao của máy rửa chén là 84,5 cm. Vậy thì với một căn bếp 81 thì làm sao mà chúng ta đưa nó lọt vào được, đúng không ạ? Chính vì thế chúng ta phải làm căn bếp có thể là cao hơn để đưa cái máy rửa chén đưa lọt vào bên trong. Mình đã tìm hiểu và thấy được con số là 86 cm là con số có thể là đưa được cái máy rửa chén lọt vào bên trong bằng cách là tháo cái nắp trên của máy rửa chén ra. Thì khi mà tháo nắp trên của máy rửa chén thì bản thân nó sẽ còn là 81,5, đưa lọt vào trong một căn bếp có chiều cao là 86. Vậy thì cái con số 86 này cũng từ cái việc mà cái kích thước của máy rửa chén hay là thiết bị thì người ta bắt đầu là chọn cái con số đó để thực hiện. Nhưng mà cái con số 86 này mình thấy rằng một điều là người Việt Nam mình đứng căn bếp mà có chiều cao đó thì nó cảm thấy rất là hợp lý. Chưa kể là chúng ta chia những cái này cái ngăn kéo này, cái tỷ lệ của nó cũng ở mức là cao hơn, bởi vì cái sức chứa của nó cao hơn nhờ cái việc mà chúng ta tăng cái chiều cao từ 81 cho lên 86 là 5 cm. Nên cái con số 86 bản thân mình thấy một điều là đứng rửa chén cực kỳ thoải mái. Cái sự thoải mái đây là khi mà chúng ta đứng thẳng người và tay chúng ta chạm được cái đáy của chiếc chậu rửa, chạm đáy để chúng ta thao tác để vệ sinh và không cần phải khom lưng, thì đó là một con số thực sự hợp lý và thoải mái. Và nó có nhiều ưu điểm khi mà chúng ta bố trí bếp ở chiều cao 86. Lý do là chúng ta đứng thì nếu như là ngày xưa là chúng ta nấu những cái bếp ga, đúng không ạ, là nó sẽ có những cái bộ kiềng, nó sẽ cao từ cái mặt đá nó sẽ cao lên khoảng tầm từ 5 cho tới 7 phân. Thì khi mà chúng ta đặt cái nồi nữa thì nó quá cao. Nhưng mà hiện nay là chúng ta đã nấu là bếp từ thì cái độ dày của nó chỉ có khoảng là 5 mm. Chính vì thế là chúng ta nấu cái nồi như này thì chúng ta đứng cái chiều cao bếp 86 vẫn thấy được bên trong cái nồi đó là thực phẩm nó như thế nào. Cái chiều cao mà tăng lên và cái bếp từ là chúng ta đã thấp đi rồi thì nó sẽ không hề ảnh hưởng gì tới cái việc mà chúng ta tăng cái chiều cao lên quá. Và mình nói rồi, những người thấp thì người ta vẫn luôn có cách để có thể là sử dụng những căn bếp cao. Nhưng mà những người cao thì người ta rất là khó để thao tác những căn bếp thấp. Đấy, nên mọi người lưu ý cái điểm này. Và tiếp tục là căn bếp chiều cao 89. Thì như căn bếp này là mình chia sẻ là nó có chiều cao là 89 cm. Bởi vì sao? Người sử dụng căn bếp này là họ có chiều cao, nên là đối với họ là họ tìm hiểu cái công thức tính sau khi mà họ trải nghiệm thao tác ở các căn bếp khác thì họ thấy con số 89 này đối với họ là hợp lý, đối với họ là thoải mái. Kể cả cái việc mà tăng cái sức chứa nó cũng nhiều hơn, nên họ thích cái con số 89 và họ bố trí nó. Chưa kể là họ đứng cái chiếc chậu rửa này
thì thao tác cũng thoải mái, nên họ không có đắn đo về cái con số khác và họ lựa chọn con số 89 này hợp lý. Và mình lưu ý nữa là hiện nay các cái chiếc chậu rửa này là sẽ được lắp âm xuống dưới mặt đá, nên là cái độ sâu của nó sẽ được tăng lên. Chính vì thế là chúng ta sẽ lưu ý là khi cái chiếc chậu rửa được lắp xong thì cái phạm vi cái đáy của nó là chiều sâu bao nhiêu, chúng ta phải cộng thêm cả cái phần mép đá này để cho nó phù hợp, và từ đó chúng ta sẽ đứng và tính thử là đứng như thế này là thoải mái chưa. Thì những thành viên trong gia đình chủ nhà này là sử dụng căn bếp có chiều cao 89 này và họ thao tác và họ cảm thấy nó thuận tiện thoải mái, nên từ đó họ đưa nó vào sử dụng. Và đặc biệt là khi mà chúng ta làm căn bếp 89 thì sao ạ? Nó sẽ có những cái lợi thế như là cái máy rửa chén không cần phải tháo cái nắp trên của nó, mà chúng ta đưa nó vào lọt bên trong luôn và không cần phải tháo bất cứ một chi tiết nào hết. Thì căn bếp 89 này nó khá là lý tưởng, rất là hợp lý, chưa kể là số lỗ ban nó cũng rất là ok. Đó, nên là con số 86 và 89 là hai con số mình khuyến nghị mọi người nên thực hiện. Con số nào hợp lý với chúng ta hơn thì chúng ta sẽ lựa chọn, nhưng mà tuyệt đối nha, những căn bếp như là 81 thì chúng ta sẽ không nên làm nó nữa. Và tâm lý của người thợ thì người ta làm cái gì mà nó ít tốn gỗ hoặc là ít tốn vật tư, cũng là tính tiền, là tính đơn vị mét dài, đúng không ạ? Nhưng mà nếu làm chiều cao 81 với là 89 và 86 thì chắc chắn là nó sẽ có sự khác biệt về khối lượng gỗ rồi. Cái chiều cao cao hơn thì tấm ván nó phải cao hơn. Còn cái chiều cao mà 81 như này á, đó là một cái con số gọi là của ngày trước. Hiện nay thì chúng ta sẽ không nên sử dụng nó nữa và ưu tiên cho những căn bếp có chiều cao 86 hoặc 89, đứng thao tác chậu rửa thoải mái, đứng nấu bếp thoải mái, và chưa kể là con cái chúng ta sử dụng cũng cảm thấy dễ chịu, và những cái máy rửa chén đưa được lọt vào bên trong, và sức chứa hay là còn gọi là cái phần mà lưu trữ của nó sẽ được gia tăng hơn nhờ cái việc mà chúng ta tăng cái phần chiều cao. Rồi, đó là những cái lợi thế về cái mặt chiều cao. Nên sau cùng tổng hợp lại là 86 hoặc 89 do mọi người lựa chọn, nhưng phải làm ở trong hai con số này nó sẽ thật sự hợp lý. Còn có thể chúng ta làm 88 cũng được, 87 cũng được, không ai ảnh hưởng gì hết. Nhưng mà 86 và 89 là hai con số đẹp nhé. Tiếp đến là chiều sâu của hệ tủ bếp. Vậy thì chiều sâu bao nhiêu là hợp lý? Thông thường trước giờ là các thợ hay tư vấn của chúng ta làm chiều sâu từ trong tường ra là khoảng tầm 60 hoặc là 61. 61 là lỗ ban rồi, 60 cũng là số được nè. Nhưng cái con số 60, 61 đó là của ngày trước. Đối với mình, quan điểm hiện nay á, con số này vẫn dùng được, nhưng nó sẽ không thực sự thoải mái và tối ưu về mặt là chúng ta thao tác và lưu trữ đồ. Và lời khuyên của mình là chúng ta hãy nên ứng dụng con số là 65 cm cho cái mặt đá này, gọi là hoàn thiện là 65 cm, từ trong mép tường chạy ra ngoài là 65. Và thợ không làm lý do vì sao? Thứ nhất là đá người ta sẽ bị lỡ cái khổ, và ván cái thùng tủ cũng tương tự như thế, sẽ bị ảnh hưởng rất nhiều. Nếu như làm 61 á, thì cái mặt đá 61 thì cái thùng tủ của họ thì thông thường khoảng tầm 58 thì vẫn nằm trong cái khổ ván. Nhưng mà khi mà tăng lên 61 này thì cái thùng tủ chắc chắn sẽ tăng lên thành 63, thì từ đó là ảnh hưởng cái khổ ván và họ không muốn làm điều đó. Chưa kể là cái mặt đá như này nè là cũng bị tìm kiếm nó khó hơn, đặc biệt là những dòng đá liên quan tới tự nhiên, thì cái việc mà chúng ta tìm kiếm những cái tấm đá kích cỡ như thế nó cũng sẽ bị khó hơn. Nên đó, cái chiều rộng mà 65 này nè, mình thấy một điều là người chủ nhà thao tác thoải mái. Và mình có quan sát là người Nhật, người ta cũng làm cái chiều rộng của nó, chiều rộng mặt đá đó là cũng ở mức là 65. Thì khi mà 65 á, nó lợi thế cho chúng ta nhiều điều. Một là cái mặt thao tác nè, nó được rộng hơn. Thứ hai là cái thùng tủ chúng ta nó cũng được sâu hơn. Khi mà làm những cái ngăn kéo ray trượt á, nó có chiều dài 50 thì nó vẫn còn cái khoảng hở bên sau, là nó sẽ tạo cái sự thông thoáng. Chứ còn nếu mà chúng ta làm nó vừa khít quá thì mọi thứ nó sẽ rất là khó. Khi mà chúng ta làm những cái ngăn kéo bên trong nè, cái chiều sâu của nó mà hạn chế, nó bị ảnh hưởng rất là nhiều nhé. Nên là chúng ta phải lưu ý, cố gắng là làm sao mà cái mặt này nè nó ở mức 65 sẽ là hợp lý. Chứ còn những cái con số như 60, 61 thì chúng ta hạn chế làm nó.